làm full bô xăng lỏ đi bánh lớn nha anh em, bánh cầm liền nhôm. Lên xem lộ mua mà bánh lớn nó cao quá. Mua rớt luôn nha. Chủ xe ở Bình Dương nha anh em. Rồi anh em mình ha. Phải không? Quá đã. Rồi giờ. Dâu mày nhiều lắm đụ. Đi lên chạy rồi.